Một người ngồi xuống, một người bỏ đi, thân và gần suýt suýt. Một người đi ngang, một người đứng lại, nhanh và bất chợt. Cô người đi trước, một người theo sau, đâu xa và tận. Cha một người ngồi im, một người không nói, và xa và gần và nhẹ nhẹ. Xa và gần và nhẹ nhẹ. Lẹ lẹ một người giấu đi, một người túm chặt. Có và bao giờ ầm bầm một người xuôi tay, một người úp mắt. Đó và bây giờ hê một người sẽ lui, một người sẵn tới và xuôi. Xe một người che ngang, một người ngó lại trên và đầm đìa. Một người xin hỏi, một người không cho nắng xuân và bụi bặm. Em một người đưa tay, một người níu lấy, bay và tuôn chảy. I'll be okay when you are gone. I'll be okay when we no longer share. Random notes reminiscing of our love and friendship. Moments we lay side by side, listening to Nina Simone. Chuyện công sơ nó chân tiền. Sometimes our skin touch lightly, accidentally we neither move closer or change the rhythm of our breath. Our heart and mind wandered to another while we drove late into the night. Arguing, not comprehending low murmurs of your voice. The high pitch of my vehicle's excitement, we fell silent, nodded, compromised that our loneliness no differ. I'll be okay when you are gone. I'll be okay, maybe now you have gone. Honnêtement, je ne me souviens plus exactement du moment où nous nous sommes rencontrés. Sans ta signature et ce numéro 2001, je ne me rappellerai même pas la dernière fois que nos chemins se sont croisés. Étrange, n'est-ce pas? Le temps Et la mémoire, cette photographie que tu en as prise de moi à l'époque où je faisais du drag. alors que j'exécutais une danse vogue à la Madonna. Celle-là même que tu as insisté pour que je décroche afin de pouvoir la signer et t'en approprier la paternité avant de me permettre de la raccrocher. Oui, celle-là. Le cliché où je tiens un éventail vêtu d'une robe de style vintage. C'est une auréole qui s'est estompée depuis, mais qui, indéniablement, a jadis brillé d'un vif éclat. Et la chanson de George Michael, Jesus to a Child. Est-ce que je divague de manière incohérente? C'est en fait assez simple. Kindness in your eyes, I guess you heard me cry. You smiled at me like Jesus to a child. Sadness in my eyes, no one guessed or no one tried. You smiled at me like Jesus to a child.
tu as perçu la tristesse en moi, celle qui porte un nom comme celle qui n'en a pas. ce chagrin que je n'osais même pas murmurer à voix haute. Et tu m'as fait comprendre, Je te vois non par des mots mais semblait-il, par une télépathie silencieuse des âmes. tout comme cela se produit encore aujourd'hui, de temps à autre. Il se peut que je ne me souvienne plus, Ou peut-être ai-je simplement oublié, bon nombre de nos souvenirs partagés. mais je laisse ici ces deux rêves pour les partager avec tout. Dans le premier rêve, je t'embrassais. Mais pourquoi ton baiser avait-il le goût salé de la mer? Dans le second rêve, Nous dormions côte à côte, en toute amitié, bien entendu. et je t'en ai raconté les détails dès notre réveil. Tu as écouté, puis tu as souri doucement. On dirait une scène de film italien. As-tu dit, peut-être alors, lorsque mon heure viendra enfin, Lorsque je m'étendrai, viendras-tu me chercher au cœur même de ce rêve? nous nous tenons sur un balcon contemplant la mer à perte de vue en silence. Et c'est une journée magnifique et joyeuse. Tu me manques? Cher ami, Lengia continuo.